Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Chiều ngày 20 tháng 12, buổi lễ trao giải Tinh Quang Đại thưởng 2020 Tencent Video All Star Award được tổ chức tại Bắc Kinh, Trung Quốc với sự tham gia của đông đảo nghệ sĩ nổi tiếng trong làng giải trí Hoa ngữ. Đây là một trong những lễ trao nổi tiếng, sự kiện quy tụ nhiều tên tuổi đình đám trong làng giải trí. Trong phần mở màn của thảm đỏ, người hâm mộ chắc chắn sẽ tập trung sự chú ý trước màn đọ sắc của các nữ diễn viên như Dương Mịch, Địch Lệ Nhiệt Ba, Tống Tiến, Đường Yên, Dương Tử, Triệu Lộ Tư, Dương Siêu Việt cùng nhiều ngôi sao đình đám khác. Thảm đỏ của Tinh Quang Đại thưởng đã kết thúc, màn tiếp theo là phần sân khấu, và hình ảnh thảm đỏ của các nữ diễn viên cũng bị phát tán trên mạng. Giang Sợ Ảnh là diễn viên đầu tiên bước trên thảm đỏ, Dương Siêu Việt và Hứa Quang Hán trên thảm đỏ. Dương Siêu Việt đã có những hành động rất quyến rũ và trông như một cô gái nhỏ. Trần Ngọc Kỳ, Mao Hiểu Đồng và Triệu Lộ Tư đều có tác phẩm ăn khách và trở nên nổi tiếng. Triệu Lộ Tư một lần nữa thể hiện vẻ dễ thương khi mặc một chiếc váy trắng. Tống Tiến có lẽ đã bị chế giễu vì tạo hình nữ thần Kim Ưng trước đó nên trong lần này cô đã cẩn thận hơn. Trong bộ trang phục đêm hội này, cô đã khéo léo khoe trọn vòng eo con kiến của mình. Dương Mịch mặc chiếc váy bồng bềnh công chúa màu hồng phấn, nhìn cô xinh đẹp như một vị nữ hoàng vậy. Hôm nay trông cô có vẻ đầy đặn và thanh tú hơn, nhưng sau khi chụp ảnh thảm đỏ xong cô không ký mà đi vào trong luôn. Địch Lệ Nhiệt Ba có thể nói là người đẹp nhất đêm nay. Thực sự rạng rỡ và đầy phong độ, với tạo hình váy công chúa được điểm xuyết bởi những đóa hồng vô cùng tinh tế. Netizen không khỏi hết lời khen ngợi tạo hình diễm lệ tựa nàng công chúa bước ra từ truyện cổ tích. Cô ấy là một nàng công chúa trắng trẻo, xinh đẹp, trông thật tuyệt vời. Đường Yên mặc một bộ váy trắng có thiết kế khéo léo, nhìn đơn giản phóng khoáng, không rườm rà. Tuy rằng chân tóc hơi cao, nhưng toàn bộ làn da đều trắng sáng, trông rất mịn màng và thanh tú. Dương Tử đi trên thảm đỏ sau Tiêu Chiến và Ngô Diệc Phàm, hai bạn diễn đã cùng hợp tác với cô, và bộ phim mới mà họ đóng vai chính cũng có thể sẽ được phát sóng trên nền tảng Tencent. Đối với người hâm mộ thì vẫn quan tâm chủ yếu đến diễn xuất của Dương Tử mà thôi, cũng không đòi hỏi quá cao về mảng thời trang và đi thảm đỏ của cô. Nhưng hôm nay Dương Tử cũng rất xinh đẹp trên thảm đỏ. La Vân Hy và Trần Phi Vũ trên thảm đỏ, bộ phim truyền hình Hạo Y Hành do hai người đóng vai chính đã kết thúc. Trần Phi Vũ lúc đi trên thảm đỏ khi nghe thấy tên La Vân Hy đã quay đầu nhìn lại. Couple này thật sự rất đáng chờ mong, là điểm nhấn của lễ trao giải Tinh Quang Đại thưởng lần này. Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác đã trở thành tâm điểm bàn luận sôi nổi của cư dân mạng, là hai đỉnh lưu của thế hệ mới. Thực ra đã lâu không thấy họ đứng chung sân khấu. Sau sự bùng nổ của Trần Tình Lệnh, hai bọn họ đã dấn thân vào những con đường hoàn toàn khác nhau. Giờ họ có thể có cơ hội được tham dự Tinh Quang Đại thưởng lần này cũng là do duyên số. Theo tình trạng của hiện trường, cả Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác đều có phong độ rất tốt. Trong số đó, Vương Nhất Bác mặc một chiếc áo khoác dọc cổ điển với nơ đen, vừa giữ được nét chững chạc nhưng không thiếu phần trẻ trung. Vừa không quên nhắc nhở cho mọi người rằng Vương Nhất Bác vừa là một nghệ sĩ vừa là một người mẫu với một thân hình chuẩn như vậy. Mặt khác, Tiêu Chiến lại chọn một bộ vest điềm đạm hơn đi cùng áo sơ mi trắng. Mái tóc ngắn cá tính của anh ấy trông rất tươi mới và trang nghiêm, nhìn tổng thể thì hoàn hảo không chê vào đâu được. Vương Nhất Bác đi thảm đỏ trước Tiêu Chiến, có thể do thời tiết quá lạnh, Vương Nhất Bác trông rất nghiêm túc. Trần Tình Lệnh do anh và Tiêu Chiến đóng vai chính đã trở nên nổi tiếng trên nền tảng này, vì vậy năm ngoái họ cũng đã tham gia Tinh Quang Đại thưởng 2019. Tiêu Chiến xuất hiện đẹp trai, thần thái vẫn rất tốt, anh ấy mỉm cười rất vui vẻ, không một chút lạnh lùng, nhưng thật là một tiếc nuối lớn khi anh ấy không đi chung thảm đỏ cùng Vương Nhất Bác. Trên thực tế, vẫn có rất nhiều người nổi tiếng không đi thảm đỏ, có thể là do quá lạnh, hoặc vì lý do khác, ví dụ như Lý Hiện, Tôn Lệ và những người khác đều không đi thảm đỏ, họ đều là những ngôi sao nổi tiếng. Nhiều người thì đang biểu diễn bên trong nên không thể đi được, nhưng trong đêm Tinh Quang Đại thưởng này, dù có một rừng hoa đua sắc như thế nào cũng không thể nổi bằng sự kết hợp couple siêu ngọt ngào giữa Dương Tử và Tiêu Chiến. Như chúng ta đã biết, bộ phim Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn sẽ sớm được phát sóng nên ekip chương trình cũng đặc biệt sắp xếp để hai người thể hiện tình cảm trên sân khấu bằng bài hát chủ đề nhạc phim Dư Sinh. Không khó để nhận thấy từ màn hình, các fan trên khán đài đồng loạt giơ cao lightstick gọi tên thần tượng, khán đài ngay lập tức biến thành biển đỏ, màu đỏ chính là màu của fandom Tiêu Chiến. Sau khi hai người bước ra sân khấu, khiến cho Tiêu Chiến đặc biệt xúc động. Trong phần song ca, Tiêu Chiến cũng xuất sắc khoe 8 chiếc răng nụ cười xinh để cổ vũ Dương Tử. Đôi lông mày đẹp trai khiến người khác không thể rời mắt. Couple Tiêu Chiến và Dương Tử siêu ngọt ngào, trong đôi mắt nhìn nhau như tóe lên những tia pháo hoa. Dưới sân khấu là một rừng biển đỏ,
Phải nói giọng hát lần này của Tiêu Chiến quả thực rất đẹp, trong lúc song ca tình cảm với Dương Tử, trong mắt hai người dường như có cả một biển sao. Điều này cũng khiến nhiều fan couple càng mong chờ hơn về Dư Sinh sắp tới, fan của hai người thực sự mong chờ nó. Họ thực sự mong chờ rằng bộ phim có thể được công bố lịch chiếu chính thức càng sớm càng tốt. Sau màn song ca với nhau trong đêm hội Tinh Quang Đại Thưởng trước khi rời sân khấu, Dương Tử đã gửi lời khích lệ đến với Tiêu Chiến. Và từ khóa, Dương Tử nói Tiêu Chiến cố lên, cũng lên no, 11 hot search. Sau màn song ca Tiêu Chiến đã có bài hát solo, điều may mắn nhất trong những điều may mắn, những người hâm mộ tinh ý sẽ thấy khi Tiêu Chiến hát bài hát này, khóe mắt anh ấy đã ngấn lệ. Và các fan hâm mộ xem màn trình diễn này cũng tràn đầy cảm xúc, có thể thấy khi Tiêu Chiến đã đặt rất nhiều cảm xúc vào bài hát này để hát tặng fan, đây là một tình yêu từ hai phía. Và rất nhiều fan hâm mộ đã tặng cho Tiêu Chiến một biển đỏ. Tiêu Chiến đã mang cả trái tim đặt vào bài hát này, và hát tặng nó cho những người hâm mộ. Dù là những người có mặt trực tiếp hay những người đang theo dõi qua truyền hình, từ khi Tinh Quang Đại Thưởng chính thức bắt đầu đến nay, các chủ đề liên quan đã gây ra rất nhiều cuộc thảo luận sôi nổi trên Internet và mức độ phổ biến vẫn ở mức cao, như trường hợp của Tiêu Chiến bây giờ. Sau khi xem màn biểu diễn trên sân khấu của Tiêu Chiến, studio của Tiêu Chiến đã công bố một loạt hình ảnh mới của anh. Ngày hôm nay có nhiều phần thưởng, thật hạnh phúc. Màn biểu diễn trên sân khấu Tinh Quang Đại Thưởng của Tiêu Chiến đã kết thúc thành công tốt đẹp. Tôi tin rằng sẽ có nhiều sân khấu thuộc về Tiêu Chiến trong tương lai. Chúng ta hãy cùng nhau đón chờ nhé. Và điều mong đợi nhất trong đêm Tinh Quang Đại Thưởng là màn nhận thưởng ngôi sao VIP của Tinh Quang Đại Thưởng. Vì không có một nghệ sĩ nổi đình đám nào trong năm 2020 nên vẫn có những gương mặt cũ góp mặt và trong cuộc bình chọn cuối cùng những ngôi sao VIP. Không có gì ngạc nhiên khi những gương mặt cũ vẫn xuất hiện, phải nói rằng Tinh Quang Đại Thưởng rất có sức mạnh khi cho rất nhiều nghệ sĩ cạnh tranh trong cùng một khung hình. Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác, Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, Địch Lệ Nhiệt Ba và Dương Tử, bất cứ cặp nào trong đây cùng một khung hình cũng sẽ gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi. Huống hồ là ba cặp xuất hiện cùng nhau, tất nhiên, bùng nổ nhất là Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác, cặp đôi trở nên nổi tiếng với Trần Tình Lệnh, mặc dù cả hai đứng cách nhau bởi 3 người. Nhưng họ vẫn bị các fan couple của Trần Tình Lệnh bắt được khoảng khắc nhìn nhau. Một số cư dân mạng đăng ảnh chụp lại cảnh tượng này, nghi ngờ Vương Nhất Bác quay đầu nhìn trộm Tiêu Chiến. Những fan hâm mộ không phải fan couple cũng nói rằng họ cũng trông thấy điều đó. Đây cũng là những khoảng khắc hiếm hoi của hai người sau cả buổi lễ không tương tác, khiến điều mong ước của nhiều fan hâm mộ thành sự thật. Trước đó, cư dân mạng cũng phát hiện ra Tiêu Chiến đã nhìn về phía Vương Nhất Bác, khung cảnh hai người nhìn nhau thật khiến không ít fan couple vui sướng. Nhưng các bạn có để ý đến phản ứng của Dương Mịch bên cạnh Vương Nhất Bác? Một số cư dân mạng nói rằng khi Vương Nhất Bác nhìn Tiêu Chiến, cũng vô tình bị Dương Mịch phát hiện ra, và cô ấy đã quay sang để xem Vương Nhất Bác đang nhìn ai. Chắc các bạn đều biết Dương Mịch trước đây đều nhiều lần thể hiện rằng mình là fan của dòng truyện đam mỹ, thật sự không biết cô ấy có cảm giác như được ăn đường khi là người có mặt ở hiện trường trực tiếp như vậy không? Và từ khóa fan couple Trần Tình Lệnh ăn mừng, Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến nhìn nhau, phản ứng đang ăn đường của Dương Mịch ở bên cạnh cũng đang lên hot search. Thật sự không biết là hai người có tương tác với nhau ở sau sân khấu không?